Chào các bạn đã với bữa hướng dẫn Enscape 4.1 dành cho SketchUp. Bữa hôm nay là buổi thứ 33. Bữa hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn một vài cái loại vật liệu mà cũng có thể ít và cũng hay gặp ở trong Enscape. Buổi hôm nay thì mình hướng dẫn về bạn làm vật liệu đồng, kim loại đồng, vật liệu kim loại nhôm, vật liệu nhựa và vật liệu sứ. Ví dụ như là bồn cầu hay là bồn tắm dùng sứ đó. Rồi để làm vật liệu đồng đầu tiên hướng dẫn các bạn làm vật liệu đồng trước. Để làm vật liệu đồng thì như thế nào? Đồng nó có hai loại, đồng màu vàng và đồng màu đỏ. Thì đầu tiên mình hướng dẫn các bạn làm đồng màu vàng trước. Ví dụ đây là đồng màu vàng này. Thì để làm vật liệu đồng thì như thế nào? Nó cũng dạng như là inox hay là vàng thôi, nhưng mà nó khác một xíu để nó giống đồng hơn. Ở đây thì bạn làm đồng trơn cũng được, nhưng mà ở đây mà để cho nó đẹp hơn thì mình sử dụng một cái mép xước. Thì mình làm đồng nó có vết xước trên bề mặt. Sau khi mà sử dụng cái mép xước này rồi, mình UV xong xuôi rồi sau khi bạn lót cái mép xước vào như thế này, bạn UV xong xuôi rồi trên bề mặt rồi, bước tiếp theo là bạn chọn cho nó cái màu đồng. Màu đồng ở đây là mình sẽ chọn cái màu ở ngưỡng này, ngưỡng này, mình chọn cái ngưỡng này đó. Mình kéo cái này về, tại vì ở đây mình sử dụng mép xước cho nên buộc mình phải pha hai cái màu này để phủ cái màu vàng ở lên cái map này. Thì mình sẽ chuyển nó về 60%. Sau đó là mình copy luôn cái màu này. Cho nó là hai cái, mình sẽ chọn, nhớ là bạn chọn cái tông màu đồng, mình chọn cái tông màu vàng này nha các bạn. Nhạt một xíu đừng có đậm. Nhạt một xíu đừng có đậm. Sau đó mình sử dụng chính cái map này làm cái map bơm luôn. Cũng giống như cái inox thì mình sử dụng cái thông số rất là thấp, 0.05. Sau đó cái này bạn sẽ đưa nó về tầm 25 tới 30. Ở đây mình chọn là 27. Mình chọn 27. Màu đồng của mình nó vẫn hơi bóng quá, mình cho nó 28 đi. 28 đi. Để mình coi. Cái màu đồng của mình nó hơi tối, mình cho nó sáng một xíu. Mình coi coi. Rồi sáng một xíu, cái này mình cho nó 27 và 27 đi. Cho nó bóng một xíu. Kéo cho nó xuống một xíu, nó sậm một xíu. Rồi vật liệu kim loại đồng và đồng màu vàng của mình thì như vậy thôi. Nếu mà bạn không dùng mép xước bạn kéo cái này về không, bạn sử dụng đúng cái màu này cũng được, bình thường không có sao cả. Nhưng mà do ở đây mình sử dụng mép xước cho nên buộc mình phải phủ cái màu color để mình pha cho nó, thì nó mới phủ bớt được cái màu tối của cái map bản thân này. Rồi thông số vật liệu đồng nó chỉ có như vậy. Bạn nào là bạn làm xong rồi mình lưu lại, sau này mình cứ vậy là mình sử dụng thôi. Đơn giản như các vậy. Mình thấy nó cũng ra vật liệu đồng rồi đó, ok mà. 19 110. Cái này thì nó hơi ngã vàng hơn, hơi thiên về vàng hơn. Còn đồng thì mình chọn cái tông màu này cho nó. Nên có map xước thì nhìn nó sẽ đẹp hơn, theo mình nghĩ như vậy. Bạn tạo một lần lưu lại, sau này sử dụng nhớ là cái thông số phản xạ của nó nha, mình để từ 25 tới 30 thôi, đừng có để kéo mát nó bóng giống như là vàng. Rồi vậy là xong đồng màu vàng nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn làm đồng thau. Đồng thau thì cái màu của nó như thế này, màu đỏ mà hồng hồng một xíu, chứ không phải là đỏ hết.
để làm cái vật liệu đồng thau như thế nào á, thì mình sẽ sử dụng tiếp cái model của cái đồng màu vàng. Thì sau khi UV cũng giống như cái đồng màu vàng á, sau khi UV xong á thì nó chỉ khác màu thôi, thì mình nói lại, mình cũng chuyển cái này về 0.05, đưa cái này về 28, 28, độ phản xạ nó 28, kéo cái này về 60, chọn cho nó hai cái tông màu đỏ này á, thì mình sẽ chọn cái màu đỏ này nha các bạn. Pha cái này để phủ lên cái bề mặt bản thân của nó. Rồi, đồng thau á, thì chỉ có vậy thôi. Bạn muốn đậm hơn á, thì bạn kéo cái này xuống xíu cho nó đậm. Rồi, bề mặt nó suốt rất là đẹp. Do cái này nó ánh sáng của nó nhiều á, thành ra bạn thấy nó sáng. Chứ cái này mà ở không gian tối á, thì cái màu đồng này nó sậm lắm, nó không có được bóng sáng bóng như thế này đâu, cho nên các bạn cứ an tâm. Thực tế mà nếu mà khi không gian nội thất của bạn á, mà ánh sáng nó tối á, thì bạn có thể tăng cái màu sáng của cái màu đồng lên, hoặc là bạn giảm xuống, tùy bạn. Cái này là tùy cơ ứng biến thôi, tùy ánh sáng của tùy mỗi công trình thôi. Chứ cái màu đồng này á, là nó sẽ nằm ở cái vùng màu này đó. Nhưng mà nó có thể đậm lên hay là giảm xuống, nó tùy vào cái ánh sáng đó, tùy vào ánh sáng công trình mình mà mình cân đối, miễn sao mà nó thể hiện cho nó đẹp. Còn lại cái phản xạ cũng vậy, nó có thể dao động lên xuống tùy vào công trình của mình. Ví dụ nó bóng quá thì bạn tăng nó lên là 30, 33, mà nó nhám quá thì bạn có thể giảm xuống 25, 26 đều được. Đây chỉ là cái thông số chung thôi, cái thông số chung thôi, tùy vào công trình của mình, nhưng mà nó sẽ lanh quanh ở những cái mức như thế này đó. Thì bạn làm như thế này là ra vật liệu kim loại đồng đẹp thôi, gần giống với vật liệu kim loại đồng thực tế rồi. Những vùng này nó sáng thôi, chứ cái vùng tối dưới đây bạn thấy không, nó cũng gần với cái màu này. Rồi, vậy là xong vật liệu kim loại đồng màu vàng và đồng thau. Thì làm như thế nào? Chỉ có đơn giản như thế vậy thôi. Bạn nào làm mà không có map xước thì càng đơn giản hơn nữa. Cứ sử dụng đúng cái vùng màu này, kéo cái này về, kéo cái metallic lên 100. Bạn nhớ nha, kim loại của đồng metallic cũng phải kéo lên 100 nha các bạn. Cái metallic kéo lên 100, mình quên nhắc cái chỗ này. Nhớ là metallic cũng phải kéo lên 100. Vàng, đồng, inox, nhôm, cái metallic đều kéo lên 100 hết. Rồi, vậy là xong vật liệu kim loại đồng. Rồi, giờ đây mình đã nói xong vật liệu kim loại đồng rồi, thì bây giờ mình sẽ nói tiếp về vật liệu kim loại nhôm. Nhôm thì sẽ làm như thế nào? Ở đây mình vẫn sử dụng cái map xước này để làm cái map bề mặt cho vật liệu nhôm luôn nha các bạn. Nó chỉ lanh quanh vô đấy thôi. Ví dụ như đây là một cái nồi, cái thân nó làm bằng nhôm này, thì cái vật liệu của mình nó sẽ làm nhôm, nó sẽ làm ra cái vật liệu màu này. Thì để làm như thế nào? Nhôm nó không có giống như là inox, mình pha màu trắng nó ghim xuống, đa phần là để màu trắng sáng. Thì đầu tiên để làm nhôm thì mình cũng cho nó băm bề mặt lên xíu. Cái này mình cho nó cao hơn cái đồng xíu là 0.1 nha, cho nó thấy rõ hơn. Cái này thì bạn chuyển về 30 hay 33 gì cũng được, mình cho nó 33 đó, mình cho nó 33. Hiện tại nó đang cái màu nhôm này nó hơi tối là do cái màu bản thân của nó là tối. Một là bạn dùng Photoshop tăng sáng của cái này lên. Hai là bạn kéo màu pha cho nó, bạn kéo về 55 đi, cho nó pha kéo về 55 đó. Bạn kéo về 55 thì cái màu trắng của cái color này nó sẽ phủ lên cái màu bản thân này một ít, làm cho cái vật liệu của mình nó trắng lên. Nhôm các bạn, nhôm chỉ có đơn giản vậy thôi. Bạn nhớ metallic bạn cũng kéo lên 100% nha. Cứ kim loại là metallic kéo lên vàng, đồng, nhôm, inox là kéo lên 100% hết cho mình. Chỉ có mình thay đổi cái roundnet này thôi. Đẹp mà thấy không? Rất là đẹp. Bạn nhớ nha, cái này mình để trắng hoàn toàn luôn, cái này mình để trắng hoàn toàn. Còn nếu như bạn không sử dụng cái map cái map xước này mà bạn map xước nào cũng được, tùy cái map xước.
Tùy vào cái màu đậm nhạt của map xước mà mình pha, mình kéo hai cái này đó, mình kéo hai cái này. Bạn càng kéo về cái này nhiều á thì cái màu trắng này nó phủ trên cái màu bản thân này nó càng nhiều, và cái map, cái hình ảnh hiển thị của bản thân mình nó sẽ càng mờ dần đó. Ví dụ như nếu bạn lấy một cái map xước này mà nó tối quá, bạn muốn cho bạn muốn cho nó lên đây màu tối á, mà bạn muốn cho nó sáng bớt thì bạn cứ kéo cái này càng về kéo phía này nè, thì cái này nó phủ càng trắng thôi đó. Còn nếu map xước này nó sáng quá thì bạn kéo cái này lên tầm 60-70 đó, thì nó không có quá sáng màu. Cái này tùy vào cái cảm quan của các bạn thôi. Còn bạn nào mà muốn xin cái map xước này á, cứ nhắn tin dưới video thì mình gửi cho, không có gì cả nha. Nhắn tin dưới video mình gửi cho. Cái map xước này là đủ bạn làm cho inox, đồng, nhôm, một cái thôi bạn làm đủ hết cho các dạng vật liệu, không cần nhiều đâu. Mình thấy cái map xước này là có nhiều map xước lắm, lớn nhỏ có, to nhỏ có, to có, cái nào cũng được. Mình thấy cái này đẹp. Bạn nhớ thông số nha, 55%. Hai cái này cái màu này để trắng, cái này 55 là tùy vào cái map bản thân của bạn. Còn nếu như bạn muốn bạn không có map bản thân á, bạn dùng nhôm á, mà bề mặt của nó trơn á, thì bạn pha cho nó màu trắng, bạn kéo về tối một chút là được, giống như inox vậy. Nhưng mà đừng có tối như inox, nó trắng nhưng mà nó nằm ở khúc trắng vừa trắng xíu thôi. Inox thì xuống dưới đây một xíu, nhưng mà nhôm thì nó nằm ở khúc trên này một xíu là được. Và nhớ là hai cái thông số này, nhớ hai cái thông số này. Rồi vật liệu nhôm thì chỉ có vậy thôi. Mình thấy là cũng tương đối ra gần giống với nhôm rồi đó, có thể sử dụng được. Rồi vậy là xong đồng với nhôm nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn làm vật liệu nhựa. Vật liệu nhựa đầu tiên là mình sẽ nói về vật liệu nhựa trắng. Nhựa trắng là như thế nào? Ở đây thì mình dùng một cái bộ mát nhựa. Còn thôi bạn sử dụng màu trắng đơn thuần cũng được, pha cho nó chút màu tối một xíu là được. Ở đây mình dùng cái mát nhựa, mình dùng cái bộ mát để mình muốn nó chân thực hơn. Còn nếu mà không có map thì bạn dùng không có map cũng được, không có sao cả. Ở đây không có map cũng được, bạn dùng trơn màu cũng được, không sao. Thì sau khi mà bạn lót cái map albedo vào á, bạn lót thêm cho nó cái map bum vào đó. Nhựa thì cho nó bum thì nó bum ít thôi, tại vì cái map này nó cũng rất là thấp nên thành ra cũng không có thấy nhiều. Thôi mình cứ lót vào đi đó. Rồi tiếp theo là mình lót cái map phản xạ vào đó. Nếu mà không có map phản xạ, bạn cho nó bình thường á. Ví dụ bây giờ mình dùng map phản xạ đi, mình kéo nó về cái này khoảng cỡ 80 này. 80 thì nó chưa có bóng lắm, chưa có bóng lắm. Mình kéo cho nó về 70. Để 10 nó cũng chưa có bóng lắm. Đảo ngược map. Mình đảo ngược map đi, đảo ngược map cho nó lấy cái vùng tối là cái vùng trắng đi. Rồi nó ra vật liệu nhựa đó, ra vật liệu nhựa đó. Thì nhựa trắng nó chỉ có vậy thôi, nhựa trắng nó để như vậy, nó bóng ít thôi, nó không có bóng nhiều. Cái metallic bạn giữ về không nha, cái specular giữ là 50%, không có tăng nữa. Cái metallic là về không, kim loại nó mới tăng, còn nhựa thì bạn đừng có tăng, bạn để cho nó vậy thôi. Còn nếu bạn không có map bẩn thì sao? Thì bạn kéo cái này về tầm của 30 tới 40 được. Rồi mình kéo cái này về 30 này. 30 mình thấy 30 ok đó, 30 mà thấy nó bóng quá bạn đưa lên 35. Nói chung là tầm cỡ 35 40 là được. Vậy thôi, vật liệu nhựa vậy thôi. Còn bạn nếu mà nó muốn nó sậm màu xíu á, kéo nó xuống cho nó nhựa tối màu một xíu, cho nó nhựa tối màu một xíu. Còn bạn muốn pha màu á, thì bạn pha cho nó màu xanh đi. Nhựa màu xanh. Xanh đây nó sáng quá, cho nó chút màu tối. Rồi vật liệu nhựa là chỉ có vậy. Cái độ phản xạ của nó vừa thôi, nó tầm khoảng cỡ 30 tới 40. Còn nếu mà có map phản xạ thì bạn cứ lót vào, bạn đảo ngược map hay là bạn không đảo ngược map đều được, tùy bạn. Cái này dựa vào cảm quan của mình.
thì mình chỉ nói là gì, cái metallic của nó là không, cái râu nét của nó là tầm khoảng cỡ, nó thấp hơn kim loại, ít bóng hơn kim loại vậy thôi, đừng có cho nó cái tính kim loại là được. Thích thì bông bề mặt, bông hay không thì tùy vào cái map của bạn, tùy vào cái map của bạn, cho nó đậm màu luôn. Rồi vật liệu nhựa sáng màu nó chỉ có vậy. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn làm vật liệu nhựa tối màu. Ví dụ nhựa màu đen, đây là cái hình review của cái bộ map này nè. Bề mặt của nó có một chút những hạt nhỏ li ti á, đây là nhựa nha. Hạt nhỏ li ti. Và để làm nó như thế nào thì đầu tiên các bạn cũng lót cái map bản thân của nó, vào. Xong xuôi đó bạn lót cái map normal vào. Normal vào thì ban đầu của nó là 100 này. Ban đầu của nó là 100. 100 là do chưa có cái phản xạ, thành ra mình chưa có thấy cái bề mặt của nó. Hiện tại nó vẫn là hút màu, hút ánh sáng nhiều quá. Metallic nhựa bạn giữ giờ không nha, specular bạn giữ 50% mặc định nha. Còn cái raw net này nè, mình sử dụng mình sử dụng một cái map phản xạ của cái bộ map. Cái này nó ít bóng mình tăng nó lên 90. 90. Rồi đẹp rồi đó, nhựa nó chỉ có vậy. 90 nó bóng quá, bạn có thể giảm nó xuống cỡ 95 đi. Rồi nhựa nó bạn mình cho nó phết vậy thôi, đừng để cho nó bóng quá là được. Phết này bóng là được. Còn không có cái map phản xạ này thì bạn cứ kéo cái thông số này về tầm có 35, 40 là được, tùy vào cái ánh sáng của công trình bạn. Rồi vậy nha các bạn. Nhựa thì nó chỉ có nhiêu đấy. Nhựa đơn giản hơn mấy cái kia. Cái này nếu mà bạn thấy 100 cái vật liệu nhựa của bạn bề mặt nó nổi nhiều quá thì bạn giảm nó lại, bạn giảm nó xuống 50 hoặc là 30 gì cũng được, tùy vào cái bộ map Rồi nhựa tối màu này, còn muốn nó đậm thì kéo nó xuống xíu. Cái này nó chưa có bóng lắm, mình tăng nó xuống 90, 85, rồi 80 luôn. Rồi đó, nhựa đen tối, nhựa tối màu của mình đó. Rồi vậy là mình hướng dẫn xong vật liệu đồng rồi này, nhôm rồi này, nhựa rồi này. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn làm một cái vật liệu cuối trong buổi hôm nay, đó là vật liệu sứ. Cái này thì bạn thấy rất là nhiều, trong cái công trình của mình. Ví dụ như là mấy cái đồ sứ này, lọ ho này, chén bát này, hay là bồn cầu, bồn tắm gì đó thì đều làm bằng sứ. Thì để làm vật liệu sứ thì như thế nào? Ở đây thì cái model này nó có sẵn cái map của nó rồi. Map sứ này nó có vân, có vân. Thì làm như thế nào? Thì sứ rất đơn giản. Sau khi bạn lót cái map nó vào, bạn UV xong thì nó cũng gần như là gạch bóng. Bạn UV xong, bề mặt của nó, cái hai map bạn bỏ qua luôn đi. Sứ thì bề mặt của nó láng mịn nè. Cái râu nét là bạn kéo về không. Cái specular này bạn để giống như gạch bóng nha. Bạn để 75 giờ giùm mình nha. Bạn để 75 giùm mình. Đó, vậy là xong rồi. Lót cái map bản thân vào, kéo cái râu nét về không, tăng cái specular lên bản 75, bỏ qua cái hai map, bỏ qua cái transparency. Rồi vậy là xong sứ thôi. Sứ này là sứ kiểu đá có hoa văn. Rồi bây giờ nếu mình muốn làm sứ mà trắng trơn thì sao? Bạn kéo cái này về không, cái ban đầu của nó màu trắng này, màu trắng tinh hoàn toàn này. Vậy là nó bóng thôi. Đúng rồi, nó bóng cực đẹp không? Mình thấy đẹp, quá đẹp luôn. Còn nếu bạn muốn cái sứ này cái màu nó tối hơn xíu thì bạn có thể pha cho nó, màu tối xíu. Cái này tùy bạn, tùy con mắt của cảm quan của bạn. Bạn để màu trắng tinh cũng được, hay bạn để màu bạn ghim cho nó một chút màu cũng được.
Bóng đẹp mà. Rồi, vật liệu sứ thì đơn giản chỉ có vậy. Dùng vân của cái map bản thân cũng được, hay là sứ trắng hoàn toàn cũng được. Tùy bạn thôi. Nhớ là kéo cái râu né chìa không, tăng cái speed color lên 75. Rồi, buổi hôm nay thì mình nói về vật liệu đồng, nhôm, nhựa, sứ. Cách làm nó cực kỳ đơn giản. Các bạn làm mấy cái vật liệu này á, nó không có tùy biến nhiều, thành ra các bạn làm một lần xong đó là lưu ra rồi sử dụng cho những cái công trình tương tự. Đồng hay là nhôm hay là nhựa hay là sứ đều vậy. Rồi buổi hôm nay đến đây kết thúc. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hãy đăng ký kênh để ủng hộ mình. Rồi chào tạm biệt các bạn.